chanh này chưa biết là như thế nào. Không hiểu cái màu chanh này nó là cái vị gì mà thơm. Sa tế này nó hơi ngọt. Còn cái cá khô này thì là cũng chẳng khác gì cá khô mình đó. Nói chung là dễ ăn, ngon. Ồ, lần đầu tiên mới thấy một cái order một cái món mà nó lạ gì á. Cơm nó trước giờ mình thấy cơm màu tím nhiều rồi đúng không? Giờ mới thấy cơm màu xanh. Thì cái món này, cái này là cánh gà chiên là mình biết rồi. Nhưng mà cái cơm xanh xanh này chưa biết là như thế nào. Rắc lên thử miếng tí xíu đây đi rồi, ok. Không hiểu cái màu xanh này nó là cái vị gì mà thơm. Hồi nãy này order ở đâu vậy? Nó là món gì? Cơm gà chiên. Cơm gà Malay á. Gọi là cơm gà Malay. Đây. Nó có cái sa tế của gà Malay. Nó ngọt. Sa tế này nó hơi ngọt. Còn cái cá khô này thì là cũng chẳng khác gì cá khô mình đó. Chỉ có lạ nhất là cái này, cơm tím, cơm xanh tím. Thơm cái mùi giống nghe có chút dừa, tí xíu vị tỏi nữa, lạ quá. Nhưng nói chung là dễ ăn, ngon. Nếu các bạn mà đi đâu đó có gặp cái cơm này cứ thử nha, thử một lần cho biết. Khá là thú vị.